Disaster struck the Vietnamese rebels when the Ming defeated them in battle and forced them to retreat to the Qilin mountain fortress. Encircled by a large Chinese army, and with no hope of help from the outside, Le Loi's situation became grim. Supplies would not last long, and the Ming cannons had already begun to batter the old walls of the fortress. The end of Le Loi and his rebellion seemed imminent. Enemy soldiers are attacking the walls! Điện hạ có gì sai bảo? The Chinese are surrounding the fortress as I speak. Soon, there will be no way out for us. However, there is still a small chance for the rebellion to survive. The Ming only have a small presence to the east. If we clear that side, it would allow our men to escape. Thảo dân xin chào lao dịch. Điện hạ có gì sai bảo? Xin phụng mệnh. Bái kiến điện hạ, tuân mệnh. Tiểu phu. Có tiểu nhân. Xin tuân lệnh. Làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm lệnh. Tiểu nhân xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiến công. Bái kiến điện hạ. Dạ bẩm, Điện hạ dân có gì lĩnh. sai bảo? Dân phu. Dạ bẩm, dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Điện hạ có gì đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến điện. Thảo dân đến ngay. Thảo dân đã rõ. Tung ngọn. Tiểu phu. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai mệnh. Dạ bẩm, có thảo dân. Điện hạ có gì sai Tiểu bảo? phu. Dân phu. Thảo dân xin chờ lời bái kiến điện hạ. Tiểu phu. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo.
Điện hạ có gì sai bảo dân đến ngay. Dân phu, dân phu, dân phu, dân phu, dân phu, dân phu. Dạ bẩm, Thảo dân xin làm ngay. Dân phu, Thảo dân xin chờ lệnh. Có Thảo dân. Có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay đã rõ. Có tiểu nhân. Bái kiến điện hạ. Thảo dân đã rõ. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Xin phụng mệnh. Xin tiểu nhân làm đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Dạ bẩm. Thảo dân xin làm ngay. Dân phu, dân phu, dân phu, dân phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân Our brave commander Lê Lai was wounded in battle, but I am sure that he will return to the battlement as soon as he is healed. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Thảo dân xin làm ngay. Lao dịch, lao dịch. Bái kiến điện hạ. Tiều phu, nô tài. Bái kiến điện hạ. Có tiểu nhân đã rõ. Là tiểu nhân làm ngay. Đây. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân nữ xin làm ngay. Dân phu, dân phu, dân phu, dân phu, dân phu, dân phu. Bái kiến điện hạ. Thảo dân đã Thảo dân ngay. Phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân nữ xin làm ngay. Tiều phu. Điện hạ lao dịch. Lao sai bảo.
bẩm có Xin thảo tuân dân. lệnh. Xông lên. Giết. Thảo dân xin Các chờ bộ lệnh. Giết. Dạ bẩm, có dân nữ. Thảo dân đã rộng. Thảo dân xin làm ngay. Phu dịch. Thảo dân xin làm ngay. Dạ bẩm có thảo dân. Thảo dân đến ngay. Thảo dân đã rỗ dân. Bái kiến điện hạ. Dân khu, dân khu. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân bị đã rõ lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Bái kiến điện tung hoài. Dân phu. Điều sai khu bảo. dịch. Dân nữ xin trở lại. Thảo dân đã rõ. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Mệnh tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Các đệ. Giết. Dạ bẩm, có dân nữ. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm, có dân nữ. Dân nữ xin chờ lệnh. Điện hạ có gì sai bảo? Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Dân nữ xin chờ lệnh. Bái kiến điện hạ. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo? Dân nữ xin làm ngay. Phu dịch. Thảo dân xin làm ngay. Phu dịch. Dân nữ xin trở lại. Phu dịch. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Điện hạ dân sai bảo. Tung ngọn đều phu bái kiến Dân điện bẩm. hạ. Dân nữ đã rõ. Dân nữ xin làm ngay. Dạ bẩm thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đã phu dịch. Phu dịch. Thảo dân xin làm. Thảo dân xin làm. Thảo dân đến ngay. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Dân phu. Thảo dân xin chờ phu dịch. Dạ bẩm có thảo dân xin chờ lệnh. Điện hạ thảo dân xin làm phu dịch. Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Dạ bẩm, có dân Dạ nữ. bẩm, Dân có thảo điều dân. phu. Dân phu. Bái kiến điện hạ. Dạ bẩm, có dân nữ. Dân phu. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân làm ngay. Xông lên.
hạ lệnh. có gì sai bảo. Tiều phu. Thảo dân Tuân xin lệnh chờ dân lệnh. điều phu. Điện hạ có gì sai bảo. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo. Phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Xin phục mệnh. Giả bái kiến điện hạ. Điều phu. Dân nữ. Dân phu. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Nhà bẩm có thảo dân. Tiểu nhân đã rõ tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân. Điện hạ có dân nữ xin làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Có tiểu nhân xin phục mệnh. Điện hạ có gì sai bảo. Điện hạ có gì sao bảo. Giả bẩm dân nữ. Dân nữ xin chờ lệnh. Bái kiến điện hạ. Dân nữ. Bái kiến điện hạ. Thảo dân đã rõ. Thảo dân đã rõ. Tiều phu. Xin phục mệnh. Có tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Xin tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay đã rõ.
lệnh. Dân nữ xin làm ngay. Tiểu phu. Có tiểu nhân hạ, có tiểu nhân làm ngay. Đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân làm ngay. Điện hạ có Thảo gì dân sai đến bảo? dân làm phu. Thảo dân đến ngay. Dân phu. Xin tuân mệnh lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin đi làm ngay. Dân thưa điện hạ. Có tiểu nhân làm ngay đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Xin tuân lệnh. Ân tăng xin đi làm ngay. Đúng vậy. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Thuận theo y trạng ấm dân đúng mật làm xin đến ngày. Dạ bẩm điện hạ có gì giao tặng điện hạ có gì sẽ bảo. Thảo dân xin chờ lệnh. Tiểu phu. Dân nữ xin làm ngay. Tiểu lao dịch. Xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiến công. Bẩm có ban hành đến dân đúng ngày. Có tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ làm ngay. Dạ bẩm điện hạ có dân xin theo ngày ban dậy đến ngày. Xin tuân lệnh bẩm dân ban điện xin đi điện hạ có gì sẽ bảo. Dạ bẩm điện hạ có gì giao. Dạ bẩm có thảo dân phu dịch. Thảo dân xin làm ngay. Phu dịch. Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Có tiểu nhân đã rõ. Đúng tại ấm dân. Xin là tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Sống lên. Theo thi hành xin đến ấm dân. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Dạ bẩm có thảo dân xin chờ lệnh. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo. Bái kiến điện hạ. Phu dịch. Tiểu phu. Phu dịch. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Điện hạ có gì sai bảo. Bái kiến thảo dân đến dân phu. Tiểu nhân làm ngay. Ban đến ngày đúng vậy. Xin tiểu nhân đã rõ. Thảo dân xin chờ lệnh. Tiểu dân xin làm phu dịch. Dạ bẩm có thảo dân. Dân phu. Theo ấm dân. Có tiểu nhân tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay đã rõ. Điện hạ có sống lên.
nhân đã rõ. Âm dân thưa điện hạ. Xin phụ mệnh tuân lệnh. Tiểu nhân làm tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân tuân lệnh. Tăng điện hạ có ngày đi giao. Hạ có nhân đã rõ. Theo âm dân xin tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh đúng theo. Có tiểu nhân các quý đệ. Đúng vậy. Điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm có dân nữ bái kiến điện hạ. Phu dân phu phu dịch Dân nữ xin chờ phu lệnh. dịch. Điện hạ có gì sai bảo. Điện hạ có gì sai bảo. Phụ mệnh. Đúng rồi. Đại đô. Có tiểu nhân tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Các quý đệ. Dạ bẩm tăng điện xin có gì thì giao phụ mệnh. One of the gates has been breached! Through the walls! Dân nữ đến ngay. Dân nữ. Dân nữ Thảo xin dân chờ đã lệnh. rõ. Theo khi cần. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân phu. Có gì giao một xin đến. Có tiểu nhân tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh đúng vậy. Kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo? Điện hạ có Bái gì kiến sai điện bảo. hạ. Dân phu liều phu dân phu. Xin tiểu nhân làm ngay. Thảo dân xin chờ lệnh. Dân nữ bái kiến điện hạ. Phu dịch Có tiểu nhân tuân lệnh. Âm dân điện hạ có gì thì giao. Xin phụ mệnh. Tiểu nhân có làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tăng điện hạ có gì thì giao. Tiểu nhân tuân lệnh. Theo tăng xin đi làm ngay. Dạ bẩm. Có tiểu nhân. Điện hạ có tiểu nhân đã rõ. Phụ mệnh. Có tăng xin đến âm dân thưa điện hạ. Điện hạ có gì làm ngay. Sống lên. Các sống công. Đệ công. điện hạ có gì sai bảo? Dạ bẩm có Thảo dân xin làm ngay tuân ngồi. Thảo dân đến ngay. Tiểu dân tuân lao dịch dân phu Xin tuân có tiểu nhân đã rõ. Điện hạ có gì sai bảo. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Xin tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Theo thẩm điện hạ. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Các đệ. Tiểu nhân làm ngay. Tuân thẩm dân đúng tăng xin đến. Tiểu nhân đã làm ngay. Điện hạ có gì chỉ giao. Điện hạ có gì tiểu nhân đã rõ. Xin tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Có tiểu nhân đâu. Xin tiểu nhân đã rõ. Xin phụ mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Đệ.
tuân lệnh. Dạ bẩm điện hạ có gì chỉ giáo. Bẩm dân Điện hạ bẩm đi. Mệnh làm ngay. Tiểu nhân đã rõ làm ngay. Our brave commander Lei Lai was wounded in battle, but I am sure that he will return to the battlement as soon as he is healed. Tiểu nhân đã rõ. Đây. Tiểu nhân đã rõ ngay. Tiểu nhân đã rõ. Lệnh đúng vậy. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo? Phu. Thảo dân xin chờ lệnh. Có tiểu nhân. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã The rõ. path east lies open. Soon our soldiers will start leaving the fortress. We must cover their retreat. Tiểu nhân đã rõ. Dạ bẩm điện hạ có gì đó chỉ Xin giáo. phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Theo bẩm dân tăng xin đến này. Điện hạ tiểu nhân đã rõ. Theo mật tăng xin đi làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Bẩm dân thu lệnh điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Dạ bẩm điện hạ có gì Xin chỉ giáo. tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin đi làm ngay. Điện hạ tiểu nhân đã rõ. Theo tăng xin đến ngay. A group of our soldiers is heading east and need our help. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Dạ bẩm đúng Điện hạ hạ có có gì gì chỉ chỉ giáo. giáo. Tuân mệnh. Dân nữ xin làm đến. Dân nữ làm ngay. Tuân mệnh. Dân nữ xin làm đến ngay. Dân nữ đến. Dân tuân mệnh. Dân nữ xin làm ngay. Bái kiến điện hạ. Thảo dân xin chờ lệnh. Thảo dân đến ngay. Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đến ngay. Thảo dân xin làm phu. Thảo dân đã rõ. Thảo dân xin làm ngay. Thảo dân đến ngay. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì sai bảo. Phu. Điện hạ có gì sai bảo. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Các quý đệ. Tiểu nhân đã rõ. Xông lên. Xin tuân lệnh. Các quý đệ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân làm ngay. Dạ bẩm Điện hạ có tiểu nhân gì đã rõ. chỉ giáo. Xin tuân lệnh. Hòa tăng xin đi làm ngay. Điện hạ có gì sai bảo. Dân phu. Xin Điện điện hạ hạ có gì sai bảo. Đã rõ. Tiến công. Có tiểu nhân tuân lệnh. Tiến công. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Đây. đúng hạ có gì chỉ giáo.
Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân đã rõ. Hoàng xin đi làm ngay. Có tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Xin tuân lệnh. Điện hạ có lệnh sẽ không. Tiểu nhân đã rõ. Xin Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Điện hạ làm ngay. Đã rõ lệnh. Tiểu nhân làm ngay đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ ngay. Có tiểu nhân tuân lệnh. Theo y xin đi làm ngay. Điện hạ có gì làm ngay. Điện hạ có gì ngay. Có tiểu nhân. Xông lên. Có tăng xin đến ngay. Thảo dân xin Dân chờ lệnh. phu. Dân nữ đến ngay. Dân phu. Dân phu. Dạ vâng, Thảo dân xin làm ngay. Theo y trời. Xin phụng mệnh. Our brave commander Lê Lai was wounded in battle, but I am sure that he will return to the battlements as soon as he is healed. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Xin tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tiến công. Xông lên. Giết. Các huynh đệ. Giết. Xin phụng mệnh. Xin phụng mệnh. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiến công. Các huynh đệ. Giết. Điện hạ có gì không? Xông lên. Các huynh đệ. Giết không. Xin tuân là đúng vậy. Bấm dân. Có bậc bấm dân. Thưa bấm dân. Thưa xin đến ngay. Bái kiến điện hạ. Điện hạ có gì Dân sai bảo? nữ. Có tiểu nhân. Xin phụng mệnh. Tuân lệnh. Xông lên. Giết. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Làm ngay. Điện hạ có gì đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Các huynh đệ. Giết. Có tiểu nhân. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tuân lệnh. Tiểu nhân đã rõ. Tuân lệnh. Tiểu nhân làm ngay. Xông lên. Half of the rebels have made it out. We are almost there. Các huynh đệ. Giết. Dạ bẩm. Theo y có gì chỉ giao ngay. Dạ bẩm. Bấm dân hạ có gì chỉ giao làm ngay. Có tiểu nhân. Tiến công. Bái kiến điện hạ. Bái kiến điện hạ. Dân nữ. Xin phụng mệnh. Xông lên. Giết. Dạ vâng. Dân nữ xin chờ lệnh. Dân phu.
of our soldiers have made it out. Now only Leloy has to make it there. Điện hạ có gì đã rõ. Tiến công, tiến công. Tiểu nhân làm ngay. Xin tuân lệnh. Có tiểu nhân, các huynh đệ, giết! Xin phụng mệnh. Tuân mệnh xin làm ngay. Dân phu. Dân phu. Điện hạ có tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Tiểu nhân đã rõ. Tiểu nhân làm ngay. Có tiểu nhân. Điện hạ có gì sai bảo. Xin tuân lệnh. I will hold off the enemy to cover your escape. Good luck, Leloy. Just as defeat seemed inevitable, Leloy's second in command, Le Lai, and his men sacrificed their lives to save what was left of the Vietnamese rebellion. They mounted their horses and led a final charge right into the Ming besiegers. In the ensuing confusion, Leloy and the rest of the army escaped through the fortress drainage system. One witness who saw the charge said that he saw the spirits of the Vietnamese ancestors riding along Le Lai and his men as they plunged into the lines of Ming pikes. It was a sad day for Leloy and the Vietnamese. They had lost much, and all that remained of the resistance was smoldering ashes and dead bodies. However, the tale of Chi Linh spread throughout Vietnam and lit the spark of resistance. The Vietnamese people were no longer willing to tolerate the Ming occupation.